Hiệu ứng placebo là gì? Hiệu ứng placebo hay còn gọi là hiệu ứng giả dược là một hiện tượng tâm lý thú vị. Trong đó, một người trải nghiệm những thay đổi về sức khỏe hoặc tâm lý tích cực sau khi sử dụng một phương pháp điều trị hoặc được cho một loại thuốc mà về mặt y học không có tác dụng trực tiếp, chỉ vì họ tin tưởng rằng nó có tác dụng chữa bệnh. Nói cách khác, hiệu quả của phương pháp điều trị này chủ yếu đến từ niềm tin của người bệnh vào phương pháp đó. Thuật ngữ placebo xuất phát từ tiếng Latin, nghĩa là tôi sẽ làm hài lòng, I shall please, ám chỉ rằng phương pháp điều trị có thể làm hài lòng người bệnh, ngay cả khi không có tác dụng sinh học trực tiếp. Tại sao hiệu ứng giả dược lại đáng quan tâm? Hiệu ứng giả dược cho thấy sức mạnh của tâm lý con người. Nó cũng cho thấy rằng niềm tin có thể ảnh hưởng đến kết quả của một thí nghiệm, ngay cả khi thí nghiệm đó được thiết kế để kiểm soát các yếu tố tâm lý. Nguồn gốc của hiệu ứng. Hiệu ứng giả dược là một hiện tượng tâm lý đã được quan sát và ghi nhận từ rất lâu đời. Tuy nhiên, việc nghiên cứu khoa học về nó chỉ bắt đầu từ thế kỷ 20. Y học cổ đại và Trung Cổ. Nhiều nền văn hóa cổ đại như Hy Lạp, La Mã, Ấn Độ đã sử dụng các phương pháp điều trị không chính thống dựa trên tín ngưỡng, tôn giáo, tâm lý, nghi lễ và các chất liệu tự nhiên để chữa bệnh. Những phương pháp này thường đi kèm với những lời khẳng định về hiệu quả của chúng, tạo ra một dạng hiệu ứng placebo sơ khai. Người bệnh thường tin tưởng mạnh mẽ vào khả năng chữa bệnh của những phương pháp này, dẫn đến sự cải thiện tình trạng sức khỏe, dù các biện pháp đó không thực sự có tác dụng sinh lý. Các thầy thuốc cổ đại như Hippocrates và Galen đã sử dụng sức mạnh của sự thuyết phục và niềm tin để hỗ trợ trong điều trị. Tác dụng của các phương pháp này thường dựa nhiều vào sự tin tưởng vào năng lực của thầy thuốc hơn là hiệu quả của phương pháp điều trị. Y học truyền thống. Trong các nền y học truyền thống như Đông y, các bài thuốc thường được kết hợp với các phương pháp châm cứu, bấm huyệt và các lời khuyên về chế độ ăn uống, lối sống. Những yếu tố này không chỉ tác động sinh lý mà còn tạo ra một hiệu ứng tâm lý tích cực. Khái niệm giả dược lần đầu tiên xuất hiện trong y văn vào thế kỷ 18. Vào thời điểm này, các bác sĩ đôi khi kê các phương pháp điều trị không có tác dụng để trấn an bệnh nhân. Trong cuốn A New Medical Dictionary 1811, giả dược được định nghĩa là một phương thuốc có mục đích làm hài lòng bệnh nhân hơn là chữa trị thực sự. Nghiên cứu khoa học hiện đại. Một trong những nghiên cứu nổi tiếng nhất về hiệu ứng placebo là những năm Thế chiến thứ hai, khi những điều tuyệt vời của hiệu ứng giả dược lần đầu tiên được vào nghiên cứu khoa học sau các quan sát và những buổi tiến hành nghiên cứu bởi Henry Beecher, một bác sĩ Harvard khi ông làm nhiệm vụ quân y trên chiến trường châu Âu. Trong trận đổ bộ vào miền Nam Italia, quân Mỹ bị thương quá nhiều đã khiến cho nguồn cung morphine giảm đau cạn kiệt. Một y tá của ông sau đó đã buộc phải nói dối với các thương binh rằng cô đang tiêm thuốc giảm đau cho họ, trong khi thực tế, đó chỉ là những ống tiêm chứa nước muối sinh lý. Thật ngạc nhiên, Beecher sau đó đã quan sát thấy có tới 40% số thương binh này cảm thấy cơn đau được xoa dịu. Sau đó, ông trở về Harvard và bắt đầu tập trung nghiên cứu đề tài đó. Ông xuất bản bài báo khoa học đầu tiên vào năm 1955 với tựa đề Sức mạnh của giả dược, viết rằng các liều thuốc hoặc các phương pháp điều trị giả tạo có hiệu quả điều trị cao trong các phản ứng mang tính chủ quan. Ông đã đóng góp rất lớn vào việc phổ biến khái niệm hiệu ứng placebo trong cộng đồng khoa học và y tế. Ông đã giúp các nhà khoa học nhận thức được tầm quan trọng của yếu tố tâm lý trong quá trình điều trị bệnh. Nhiều năm sau, các nhà khoa học đã mất nhiều thời gian để tìm kiếm cơ chế sinh học đằng sau hiệu ứng giả dược, nhưng công việc chỉ dậm chân tại chỗ với các giả thiết thiếu tính thuyết phục. Nút thắt được gỡ bỏ vào năm 1974, sau khi hai nhà khoa học người Mỹ Rabbi Simantov và Solomon Snyder phát hiện ra endorphin, một chất được tiết ra trong tuyến yên của não bộ có thể tạo ra hiệu ứng giảm đau và hưng phấn giống với morphine. Khám phá này dẫn đến một giả thiết mới lạ cho hiệu ứng giả dược. Các nhà khoa học nghĩ rằng não bộ có thể tự nó sản sinh ra thuốc. Ứng dụng của hiệu ứng giả dược. Trong y học, hiệu ứng giả dược được sử dụng trong các thử nghiệm lâm sàng để so sánh hiệu quả của một loại thuốc mới với giả dược. Nó cũng được sử dụng để tăng cường hiệu quả của các phương pháp điều trị khác. Chẳng hạn, trong các thử nghiệm lâm sàng,
khi các bác sĩ đưa cho bệnh nhân tăng huyết áp một viên nang trôi chứa bột mì và bảo với họ rằng đó là thuốc hạ huyết áp. Sau khi bệnh nhân uống viên thuốc giả đó, huyết áp của họ đã thực sự giảm xuống. Một loạt các nghiên cứu và thí nghiệm cho thấy giả dược có tác dụng với chứng mất ngủ, rối loạn lo âu, những người mắc hội chứng ruột kích thích, và đặc biệt giả dược có thể hoạt động như một loại thuốc giảm đau. Thậm chí, hiệu ứng giả dược còn được ứng dụng trong các cuộc phẫu thuật cho những bệnh nhân đau lưng hoặc là khớp gối và đem lại tác dụng tuyệt vời cho bệnh nhân. Hiệu ứng giả dược, với sức mạnh của niềm tin và kỳ vọng, không chỉ giới hạn trong lĩnh vực y học mà còn lan rộng và có ảnh hưởng đáng kể đến nhiều lĩnh vực khác trong cuộc sống. Trong tâm lý học, hiệu ứng giả dược được nghiên cứu để hiểu rõ hơn về mối quan hệ giữa tâm trí và cơ thể. Các nhà trị liệu thường áp dụng trong liệu pháp thôi miên, điều trị trầm cảm và rối loạn lo âu. Trong tiếp thị và quảng cáo, các công ty sử dụng hiệu ứng giả dược để quảng cáo sản phẩm của họ, tạo ra sự kỳ vọng tích cực ở người tiêu dùng. Các quảng cáo thường tập trung vào việc tạo ra những cảm xúc tích cực, những câu chuyện hấp dẫn xung quanh sản phẩm, khiến người tiêu dùng hình thành những kỳ vọng cao. Các thương hiệu cao cấp thường tận dụng hiệu ứng placebo để tạo ra hình ảnh sang trọng, đẳng cấp, khiến người tiêu dùng sẵn sàng trả giá cao hơn cho sản phẩm. Những đánh giá tích cực từ người dùng khác có thể tác động mạnh mẽ đến quyết định mua hàng của người tiêu dùng. Chẳng hạn, nhiều sản phẩm được quảng cáo có tác dụng nâng cao sức khỏe, tăng cường năng lượng hoặc cải thiện ngoại hình, nhưng hiệu quả thực tế không luôn được chứng minh rõ ràng. Tuy nhiên, người tiêu dùng vẫn có thể cảm nhận sự cải thiện nhờ niềm tin vào hiệu quả mà sản phẩm đó mang lại, tạo ra một dạng placebo marketing. Ví dụ, một số sản phẩm bổ sung dinh dưỡng hoặc thực phẩm chức năng có thể không có tác dụng sinh học rõ ràng, nhưng khách hàng vẫn báo cáo rằng họ cảm thấy khỏe khoắn hơn hoặc giảm các triệu chứng mệt mỏi. Hay một nhà hàng nổi tiếng có thể khiến thực khách cảm thấy thức ăn ngon hơn đơn giản vì họ kỳ vọng món ăn sẽ tuyệt vời, mặc dù chất lượng món ăn có thể không vượt trội hơn nhà hàng thông thường. Trong giáo dục và thể thao, khi giáo viên tạo ra một môi trường học tập tích cực, truyền cảm hứng và niềm tin cho học sinh sẽ có động lực học tập cao hơn. Hay khi có đông đảo khán giả cổ vũ, các vận động viên thường có tinh thần thi đấu cao hơn và đạt được kết quả tốt hơn. Học sinh hay vận động viên có niềm tin vào khả năng của mình thường đạt được thành tích cao hơn. Tóm lại, hiệu ứng giả dược là một hiện tượng tâm lý mạnh mẽ, có thể được áp dụng vào nhiều lĩnh vực khác nhau trong cuộc sống. Hiểu rõ về hiệu ứng này giúp chúng ta có thể tận dụng nó để đạt được mục tiêu của mình, đồng thời cũng giúp chúng ta nhận thức được những tác động của niềm tin và kỳ vọng đối với cuộc sống. Cơ chế hoạt động. Hiệu ứng giả dược hoạt động theo một cơ chế chung trong nhiều lĩnh vực khác nhau. Niềm tin đóng vai trò quan trọng, vì mọi người có xu hướng tìm kiếm sự xác nhận cho những kỳ vọng của mình. Những kỳ vọng cao là chất xúc tác cho động lực, thúc đẩy mọi người đạt được kết quả tốt hơn. Hơn nữa, môi trường xung quanh và những người xung quanh chúng ta có thể định hình đáng kể nhận thức và kỳ vọng của chúng ta. Hiệu ứng giả dược có mặt trái không? Nếu bạn đã từng nghe về hiệu ứng giả dược nơi niềm tin tích cực có thể mang lại hiệu quả điều trị bất ngờ, thì hiệu ứng nocebo là mặt đối lập của nó. Hiệu ứng nocebo là hiện tượng khi một người trải qua những tác dụng phụ tiêu cực sau khi sử dụng một chất hay một phương pháp điều trị, mặc dù họ được thông báo rằng phương pháp đó hay chất đó là vô hại. Nói cách khác, niềm tin tiêu cực có thể tạo ra những triệu chứng thực tế. Lợi dụng niềm tin, hiệu ứng giả dược có thể bị lợi dụng bởi những người không có đạo đức để bán các sản phẩm hoặc dịch vụ không hiệu quả. Chẳng hạn, các hình thức bán hàng đa cấp, sản phẩm sức khỏe chức năng, dịch vụ tâm linh và các sản phẩm làm đẹp. Sau cùng, hiệu ứng giả dược là một hiện tượng tâm lý phức tạp và thú vị. Tuy nhiên, chúng ta cần tỉnh táo và cảnh giác trước những kẻ lợi dụng hiệu ứng này để trục lợi. Do đó, việc nâng cao kiến thức khoa học của người tiêu dùng và đảm bảo rằng các sản phẩm và dịch vụ trên thị trường tuân thủ các tiêu chuẩn y tế và pháp lý là vô cùng quan trọng. Những người tiêu dùng cần cảnh giác, luôn tìm kiếm bằng chứng khoa học và tham khảo ý kiến từ các chuyên gia uy tín trước khi sử dụng bất kỳ sản phẩm hoặc dịch vụ nào liên quan đến sức khỏe. Bằng cách trang bị cho mình những kiến thức cần thiết và luôn giữ thái độ hoài nghi, chúng ta có thể bảo vệ bản thân và những người xung quanh khỏi những trò lừa đảo.
Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.